Nếu các bạn đã từng xem mình review về nhà hàng Hibiki, buffet thịt nướng kiểu Nhật có chất lượng bò Wagyu hảo hạng, thì hôm nay mình tiếp tục đến với một địa điểm khác nữa, cũng có phục vụ bò Wagyu nhưng với một mức giá dễ chịu hơn, không gian rộng rãi hơn và đặc biệt là ngay tại trung tâm thành phố. Một địa điểm mà tới đây chúng ta không bị giới hạn về thời gian, cũng như được trải nghiệm thêm nhiều món ăn khác như hải sản, lẩu và các món ăn truyền thống đậm chất Nhật Bản. Và thân chào các bạn đã trở lại với Share Cooking and Sharing. Mình đang có mặt tại nhà hàng thịt nướng An Lạc Đình, hay còn được gọi là Anrakute, có địa chỉ số 117 đường Nguyễn Trãi, phường Bến Thành, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Theo như mình được biết thì Anrakute là một tập đoàn có hơn 350 chi nhánh tại Nhật Bản. Trong đó Việt Nam mình sẽ có 2 chi nhánh là Nguyễn Trãi và Mạc Đỉnh Chi. Và riêng đó chi nhánh Nguyễn Trãi sẽ là phiên bản Premium các bạn nha. Về mặt không gian thì Anrakute được thiết kế theo phong cách truyền thống của Nhật Bản, cụ thể là vào thời kỳ trung đại như thời Muromachi, một trong những giai đoạn lịch sử mà Nhật Bản thoát ra khỏi cái bóng của kiến trúc Trung Hoa để tạo cho mình một bản sắc riêng với những đỉnh cao cả về ngoại thất lẫn nội thất. Nếu các bạn đã từng xem những bộ phim hay chơi những tựa game của Nhật Bản vào thời kỳ Nam Bắc Triều hay Chiến Quốc, chắc hẳn sẽ không còn xa lạ với những căn phòng có sàn gỗ vách kéo như thế này. Và đặc biệt là trên tường luôn có những bức họa hình con sóng hay những chiếc đèn lồng được treo ở giữa phòng nhằm phân bổ ánh sáng được hài hòa nhất của người xưa. Đây có thể nói là một căn phòng rất đẹp và chỉnh chu ha, ngồi được 4 người và phụ phí để có một căn phòng riêng như thế này chỉ có 100.000, rất hợp lý. Còn nếu mình ngồi ở ngoài thì dĩ nhiên là sẽ không cần phải quan tâm những chi phí này. Bàn ăn ở Anrakute cũng được bố trí khá cân đối và thoải mái với kiểu ngồi thả chân. Trên bàn của nhà hàng sẽ được để sẵn đầy đủ các dụng cụ nướng thịt, menu, khăn lạnh và một cái khay muỗng đũa bằng gỗ, với tầng trên là muỗng, còn tầng dưới là đũa đã được bọc giấy, nhìn rất là ngăn nắp và lịch sự. Và để đảm bảo sự riêng tư được tốt nhất, nhân viên họ chỉ có mặt khi chúng ta gọi bằng cách bấm vào cái nút màu đen này đây. Còn menu thì có hai loại ha, buffet và gọi món. Với menu buffet, chúng ta sẽ có 4 sự lựa chọn tương ứng với 4 mức giá khác nhau là 399, 439, 499 và 1.299.000 một vé. Trong đó giá vé cao nhất gần 1.3 triệu, chúng ta sẽ được gọi toàn bộ menu, cũng như là được gọi bò Wagyu chất lượng cao không giới hạn. Các mức giá còn lại từ 499 trở xuống, chúng ta sẽ chỉ được gọi các loại bò thường. Thường ở đây không có nghĩa là dở nha, mà nó vẫn là bò nhập khẩu, có chất lượng tầm trung, nhưng không phải là bò Wagyu chính gốc. Và đối với mức giá 499 thì mình sẽ được gọi hơn 100 món, nướng có, lẩu có, tráng miệng kem trái cây có, hải sản ăn thêm như hàu, mực, vẹm cũng có. Còn 399 thì mình thấy hơi chán ha, chỉ có 58 món mà đa phần là thịt gà và thịt heo, thịt bò cũng có, nhưng nó là ba chỉ bò và bắp bò. Nếu so sánh với mức giá bỏ ra, cá nhân mình thấy là chưa thực sự hợp lý cho lắm. Nếu bạn nào có ngân sách dưới 500.000 một người thì mình có thể tham khảo thêm gói Sakura, một gói buffet thuộc kiểu lưng lửng giữa gói 399 và 499. Với gói này, mình chỉ việc bỏ thêm 40.000 từ giá vé thấp nhất để được ăn thêm nhiều loại thịt bò hơn, nhiều loại hải sản hơn, cũng như những món ăn đa dạng khác như salad, cơm, canh súp và đồ chiên. Về thức uống, chúng ta có thể gọi bia rượu tùy thích, giá mình thấy cũng không cao lắm. Trong đó phần thức uống chủ yếu sẽ được trình bày chi tiết hơn bên trong menu gọi món của nhà hàng. Số lượng mình thấy cũng khá nhiều, từ nước ngọt, cocktail, bia rượu cho tới các loại trà, nước ép trái cây. Nói chung là rất đa dạng. Và nhà hàng cũng có một trang menu online trên web, nên mình sẽ để đường link ở phần mô tả video, các bạn có thể tham khảo thêm nha. Còn bây giờ thì mình sẽ trở lại với phần gọi món. Và gói buffet hôm nay mình chọn sẽ là gói 499 thay vì gói cao nhất là 1.3 triệu. Có 3 lý do sẽ được mình phân tích tuần tự trong khi thưởng thức. Đầu tiên là các bạn sẽ lên trước phần nước chấm cho mình, có nước tương ngọt và tương đậu kiểu Hàn, đi kèm là 2 loại gia vị như tỏi xay và ớt sắc để chúng ta có thể thêm vào phần nước chấm nếu muốn. Ngoài ra còn có 5 loại bánh chan, nhà hàng nêm nếm cũng vừa phải lắm chứ không bị quá mặn hay quá chua. Bếp thì họ xài bếp than nha. Một điểm mà mình khá ưng ý ở đây là ống hút khói sẽ được thiết kế theo kiểu âm bàn, nên khi nướng, khói nó sẽ được hút ngược từ trên xuống dưới một cách vô cùng triệt để. Và kết quả là sau bữa ăn, đầu tóc hay quần áo của hai đứa mình đều không bị ám khói, rất hay. Và tổng thời gian tính từ lúc order cho tới khi lên món là dưới 10 phút, rất nhanh chóng. Trên bàn ăn hiện tại, các bạn có thể thấy một con thuyền với 4 loại thịt khác nhau, và đây cũng chính là lý do đầu tiên đã khiến mình không chọn giá vé cao nhất. 4 phần thịt này nhà hàng gọi là First Combo, có thịt gà, bò, heo, không cần phải gọi mà nhà hàng mặc định sẽ đưa ra khi chúng ta ăn buffet. Với mình, đây là những phần thịt rất là bình thường, hoặc là rất nhiều nạc, hoặc là rất nhiều mỡ, nên giá trị đóng góp vào bữa ăn có thể nói là khá thấp.
Trong khi đó, phần thịt trên chiếc thuyền cũng không hề ít. Bạn nào mà bụng nhỏ, đặc biệt là các bạn nữ, ăn first combo này xong chắc cũng đã chiếm hết một nửa cái bao tử rồi, thì có gọi bò Wagyu thoải mái đi chăng nữa cũng chẳng được bao nhiêu. Chưa kể Wagyu là một loại thịt có tỷ lệ vân mỡ cao, đưa vào cơ thể, nó hấp thụ đủ rồi, cũng sẽ tự động giảm cảm giác thèm ăn của mình xuống, thành ra trải nghiệm hương vị cũng sẽ không được tối đa. Và giải pháp của mình chính là gọi riêng một phần bò Wagyu thượng hạng có trong menu gọi món chỉ với 399.000, vừa được ăn Wagyu chánh tông với số lượng vừa phải, vừa có thể trải nghiệm được một cái menu buffet đa dạng nhất nhì của nhà hàng. Tuy nhiên, đây là quyết định dựa theo sức ăn của mình nha. Ai ăn được nhiều hoặc không quan tâm về giá thì có thể chọn mức giá cao nhất tùy thích. Còn đối với những phần thịt mà mình đã chủ động gọi thì mình vẫn có một số ấn tượng khá tốt. Đơn cử như là phần lưỡi bò chấm nước cốt chanh hay lưỡi bò tẩm hành bò rô. Nếu so với lưỡi bò cắt dày bên Hibiki thì chắc chắn là không bằng về mặt hình thức lẫn chất lượng. Tuy nhiên, phần sốt ớt bên Anrakute mình thấy dễ ăn hơn, và khi ăn nó tạo cảm giác dễ chịu hơn ở phần hậu vị. Điều này nó sẽ được thể hiện rõ ràng nhất ở phần lưỡi bò tẩm hành. Khi được nướng vàng giòn một mặt rồi cuộn lại với hành bò rô, cái ngọt từ phần lưỡi bò và cái thơm từ hành bò rô kết hợp lại cho ra một hương vị thơm ngon, nồng nàn rất là dễ chịu. Còn những phần thịt khác như ba chỉ bò Sukiyaki hay ở đây nhà hàng gọi là nướng kiểu Shabu, có phần thịt được cắt với độ mỏng vừa phải, mỡ không quá ngậy, gia vị tẩm ướp cũng không quá nhiều. Lòng đỏ trứng gà thì mình thấy là loại tươi mới nên chấm vào ăn sẽ cảm nhận được cái độ béo và ngọt rất tự nhiên. Ba chỉ lúc này sẽ mềm và tan ra, quyện cùng với lòng đỏ trứng, nên khi nhai mình hoàn toàn không có cảm giác ngán, mà ngược lại nó lại kích thích sự thèm ăn của mình nhiều hơn. Xương bò và dẻ xương bò của Anrakute cũng có một chất lượng khá cao nha. Họ để nguyên miếng cho mình tự cắt nên khi nướng nhìn rất là hoành tráng và hấp dẫn. Cả hai phần thịt đều được cắt với độ dày chuẩn chỉnh. Bên trên phần sườn họ còn để một lớp mỡ viền cạnh, giúp miếng thịt vẫn giữ được độ ẩm tối đa sau khi nướng. Và khi cắn những miếng đầu tiên, phần nạc của sườn đã thể hiện được độ mềm rất mượt mà. Một cảm giác ăn mà có thể nói là hiếm có nơi nào có được trong phân khúc buffet có giá dưới 500.000. Những phần thịt còn lại như gầu bò, cổ bò thì mình thấy khá bình thường và không có nhiều sự nổi trội nên sẽ không đánh giá thêm, mà chuyển sang phần Wagyu thượng hạng được gọi riêng từ menu gọi món. Với khối lượng vào khoảng 100g, Wagyu thượng hạng sẽ được bếp chia làm 5 miếng có độ dày và diện tích gần như là bằng nhau, với lớp vân mỡ có màu trắng ngà, được phân bổ dày đặc và rõ ràng. Bên trong từng thớ thịt có màu hồng tươi và rất sáng. Cái này thì nhà hàng không có khoe, nhưng theo mình đoán thôi nha, thì những miếng thịt này có thể nằm ở phân hạng A4, với chỉ số vân mỡ BMS thuộc mức từ 7 cho tới 8 điểm. Khi nướng thì mình cũng không cần phải nướng quá lâu vì nó rất là mau chín. Còn khi ăn thì nó tạo cho mình một cái cảm giác cực kỳ béo bơ, cắn tới đâu là nó tan tới đó. Cái béo mà theo như vợ mình mô tả là béo tới nổi da gà, nhưng nó lại không quá ngậy mà còn tạo ra một cảm giác thơm, mềm ngọt như là mình đang cắn một miếng lê cắt mỏng vậy các bạn, rất thú vị. Chuyển sang phần hải sản mình thử hôm nay có vẹm xanh New Zealand và mực nang nướng. Trong đó vẹm xanh New Zealand đã đem đến cho mình sự hài lòng tuyệt đối về kích cỡ, hình thức và chất ngọt khá sâu trong cả ba con vẹm mà mình đã thử. Chất lượng có thể nói là rất tốt và đồng đều. Điểm thiếu sót duy nhất có lẽ là nằm ở phần sốt chấm. Nhà hàng không có loại sốt nào để ăn chung với những nguyên liệu tươi ngon như thế này, nên mình đã thử ăn cùng với chén hành bò rô còn sót lại từ lưỡi bò, thấy cũng khá là hợp vị. Còn mực nang thì không tươi nha, bị bở, ăn rất mau ngán nên mình sẽ không đánh giá thêm. Tiếp tục là các món ăn chế biến sẵn như bánh xếp và bánh xèo Nhật thì mình đánh giá cao bánh xèo Nhật hơn. Bánh xếp thì mình thấy quá bình thường, nếu không muốn nói là cảm giác ăn giống như đang ăn những cái bánh ở trong siêu thị vậy các bạn. Phần vỏ thì bị dai, nhân thì chủ yếu chỉ có bắp cải và rau củ nên hương vị không có gì đặc sắc mà lại dễ no. Còn bánh xèo Nhật thì khác, đây chắc chắn là một trong những cái bánh xèo Nhật ngon nhất mà mình từng ăn ở Sài Gòn, được làm theo kiểu Osaka với độ dày vừa phải, đi cùng với độ mềm, thơm béo hài hòa từ ngoài vào trong. Trong đó nổi bật nhất là hương vị mặn mà từ cá ngừ bào, cái chất ngọt béo từ ba chỉ heo và mayonnaise kết hợp với một chút gừng hồng, bắp cải cắt sợi, tạo nên một điểm nhấn vô cùng ấn tượng trong suốt quá trình trải nghiệm. Và cuối cùng là hai phần kem tráng miệng có vani và trà xanh. Thực sự thì mình không đánh giá cao chất lượng kem ở đây, dù rằng nó có độ dẻo tốt, không bị đóng tuyết, nhưng bên trong kem có quá nhiều sữa, độ béo cao nên ăn rất là dễ ngậy và ngán. Kết lại, Anrakute là một nhà hàng có chất lượng tốt về cả 4 yếu tố: vị trí, không gian, nguyên liệu và dịch vụ. Trong đó không gian và dịch vụ là mình đánh giá cao nhất, với sự yên tĩnh, ấm cúng, pha lẫn một chút lãng mạn nên nó phù hợp với nhiều mục đích và nhu cầu khác nhau. Nhân viên thì nhanh nhẹn, dễ thương, có kiến thức tốt về các món ăn và rất chủ động tư vấn, hỗ trợ khách hàng. Nói chung mình thấy khá hài lòng về bữa ăn ngày hôm nay, rất là tương xứng với số tiền bỏ ra. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất, review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.